Dạ hello nha anh em, đây là một chiếc Wanfa 100 là 2016 ha, xe chưa đổ xăng. Xe này chưa đổ xăng luôn nha anh em, 2016. Thì giá này mình thật sự cũng không có biết giá luôn, thì anh em liên hệ với anh chủ xe ha. Đây này là thích hợp cho anh em nào đam mê, thì cái này hàng này nó là bỏ mẫu rồi, ngoài hãng thị trường không có sản xuất nữa ha, nên giá nó sẽ vượt trội lên á, vượt trội hơn xe lúc trước, hãng lúc trước ha, chưa đổ xăng, chưa có chạy sử dụng, dắt ra dắt vô. Hẹn Udo 5 ha, 6. Thì cái xe nào ở trong hãng nó cũng 1, 2, hoặc 3, hoặc 5 vậy đó, để dắt ra dắt vô nó vậy đó. Thôi, bên đây nó quay phim đẹp lắm. Đây anh em còn gì nữa đâu mà bàn cãi ha. Màu mè còn đầy đủ ha, chiếu sáng ha. Từ căm móc cà te vậy đó, quá đỉnh luôn. Vỏ thì quá đỉnh luôn ha. Này gai góc chưa sử dụng nha anh em. Đó, chưa sử dụng đúng của nó, bài bản đúng vậy ha. Lú rai góc rồi chỉ giữa nè, đường đường găng chỉ giữa nè ha. Nếu mà cha anh em chạy thì cái đường găng này nó mòn, nó hao đứt đi ha. Này chưa sử dụng, vỏ sâu hút về coi. Đó. Cầm nùm niền rồi, quá mới nha anh em. Đó, hàng bỏ mẫu, thích hợp cho anh em nào siêu tầm. Rồi quá mới ha. Đó, thì ốc bán đồ là, nói chung anh em nào đam mê thì xuống lúa nha anh em ơi. Có phải bàn cãi thì bị nó chưa đổ xăng, chưa đem ra sử dụng thì không bàn cãi nữa. Ốc lắp máy đầu ha, cút trước cút sau chưa đụng, chưa sửa chữa, xe không có lỗi lầm gì nha anh em. Đó, kim đổi chói vậy đó, không có lỗi lầm gì ha. Từ công tắc nè, qua cái dòng này thì hãng nó có quẹt, hãng có quẹt nước sơn gió đầu bò nha anh em. Đây quẹt 4 ốc đầu bò luôn, hãng có quẹt chưa làm dấu ha. Đó, cái lá cờ nè ha, hãng quẹt tùm lum vậy nè ha, đó là nước sơn của hãng quẹt đó, làm dấu. Quá mới không bằng cãi. Chưa gắn ba ga luôn. Rồi thì anh em nào đam mê là xuống lúa ha, rồi điện thẳng với anh chủ xe ha. Rồi mình cũng xin kết thúc clip tại đây, vì cái xe nó quá mới, nó chưa đổ xăng sử dụng, nó chưa lăn bánh ngoài chạy luôn mà. Thì anh em khỏi phải bàn cãi. Rồi thân ái kính chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn. Rồi xong đó anh ơi. Quay tổng quan ghép nhạc kêu chơi cái nơi rồi.